Nắng có thương người tóc phai màu, xin nắng đừng về giữa trưa hè. Mưa có buồn vì mắt hoen lệ, mưa nhớ bay xa bay xa. Gió có thương người áo vai màu, xin gió càng buồm gió đưa thuyền. Cây có buồn vì lá xa rời, cây nhớ vườn cao xanh. Chân người lúc đi về, ai có thương về chốn quê nhà, câu hát ru tre xanh ru. Cảm ơn nghệ sĩ Tùng Dương với một sáng tác của nhạc sĩ Quốc Trung, ca khúc Tre Xanh Ru, thưa quý vị. Vâng ạ, ca khúc Tre Xanh Ru này đã được nhạc sĩ Quốc Trung sáng tác từ khá là lâu. Thế nhưng đến ngày hôm nay chúng ta vẫn còn nhìn thấy hình ảnh, vẫn còn mang tính thời sự. Những cái ngày qua đã mang lại cảm xúc cho anh như thế nào để ngày hôm nay anh quyết định mang ca khúc này trình diễn tới tất cả mọi người ạ, thưa nhạc sĩ Quốc Trung? Bài hát thì tôi cũng đã viết hôm nay, chợt nghĩ ra là nó đã 1/4 thế kỷ, tức là 25 năm. Bài hát thì với thông điệp là mong muốn cho những người dân, đồng bào của mình bớt đi những cái khó khăn trong cuộc sống. Và cái hình tượng cây tre thì nó gắn liền với Việt Nam, với làng quê, với những cái hình tượng sự dẻo dai vượt qua giông bão, và là điểm tựa tinh thần
của mọi người dân Việt Nam. Vâng ạ. Khi mà chúng ta nhìn thấy những hình ảnh đầy mất mát trong những ngày qua, thì chúng ta cũng biết được là tất cả các lực lượng, tất cả những người dân đã đứng cạnh bên nhau như thế nào để tạo thành những điểm tựa. Và những điểm tựa đó thực sự vững vàng để giúp cho đồng bào ta có thể vượt qua được những hoạn nạn nơi bão lũ. Và thưa quý vị, cũng đã có rất nhiều những mất mát, rất nhiều những xót xa trong những ngày vừa qua.